Hi, everyone. Welcome to another session of tonight's Sunday meetings. Last time, Saturday. Saturday this time. Last week and the week before, we were talking about the civil justice system, talking about specifically tort law, more specifically negligence. So we've been through the elements and then defenses. We are going to go through another part of tort law that we've discussed on the channel before. Today, we will be going through defamation. So defamation is also very common, even just in regular social situations, just like negligence. Today, we'll be going through the elements of defamation just to establish what a plaintiff needs to fulfill, what they need to prove in order to make a defendant liable for defamation. Chào các em, cảm ơn các em đã quay lại với một video nữa của Defamation and the Law. Hôm nay anh và Mip sẽ chia sẻ cụ thể hơn một số cái thuật ngữ trong cái video số 18. Mình nói về cái chủ đề hành vi nói xấu người khác, defamation. Nó xuất phát đầu tiên là từ cái động từ là defame. You defame someone, tức là mình nói xấu ai đó, đúng không? Fame là uy tín, mà defame tức là làm hạ uy tín, đúng không? Là defame thì cái danh từ là defamation, tức là cái hành vi nói xấu người khác, và cái tính từ là defamatory. Mình có một cái hành động defamatory, hành động nói xấu người khác, defamatory conduct. Thì cái bài hôm nay mình sẽ xoay quanh cái chủ đề defamation, cũng là một phần trong cái mảng trách nhiệm ngoài hợp đồng tort law. Hôm trước mình bàn về hành vi bất cẩn negligence, mình bất cẩn, mình làm ảnh hưởng, tổn thương một ai đó, thương vong một ai đó, hại ai đó bằng cái hành động của mình. Thì hôm nay mình sẽ nói về bằng cái lời nói của mình ảnh hưởng đến uy tín người khác, thì gọi là defamation. So to start with the elements, this one also has 4 elements that the plaintiff needs to establish. So the first one is that the statement was untrue. So it can't be defamation if what you're saying is true, even if what you're saying is bad. If it's true, that's not defamation. So you can just spit blatantly false things. That is not defamation or blatantly true things. That's not defamation because that's reality. That's real and it's the truth. So as long as you say something truthful about someone, they can't sue for defamation. Thì trong những cái thành tố, những cái elements của cái hành vi gọi là defamation, nói xấu người khác này, thì nó cũng có mấy cái thành tố cần theo cái luật common law ở bang Victoria ở Úc này. Thì đầu tiên nó phải là một cái lời nói không đúng sự thật. Mình nói một cái gì đó không đúng sự thật về một ai đó, untrue, untruthfully. Mình có một hành động, một cái statement, một cái lời nói hay là một cái lời viết hay gì đó mà không đúng với một người khác. Nếu đúng thì lại là câu chuyện khác. Nhưng mà hôm nay mình đang bàn về những hành vi mà những cái lời nói sai sự thật, những cái lời viết sai sự thật, untrue statement. So secondly, it is, this one's a bit obvious, it has to be defamatory. What is said must be explicitly and clearly harmful to the plaintiff's reputation. This is to be argued by the plaintiff and their case that they put forward. Their legal representatives are going to want to sway or portray the message that was posted about the plaintiff to seem more defamatory. So sometimes it can be exaggerated, but as long as the statement was defamatory in any way, then that means that the second element is met. Và cái yếu tố thứ hai ấy, là cái lời nói đó nó đã không đúng sự thật rồi, nhưng nó có thêm một cái impact, một cái ảnh hưởng nữa, nó phải hạ uy tín của người khác, nó phải lower the reputation of someone, nó phải damage the reputation of the plaintiff, cái người đi kiện, cái người mà đi complain, người mà đi kiện về hành vi đó. Thì nó là cái người đó nói cái điều xấu, điều không đúng với tôi, và không đúng thì không đúng, như khi là cũng có thể tốt, nhưng mà cái đây thì là không đúng, là hạ cái uy tín của cái người này xuống. Nó có defamatory, nó lowers the reputation of the plaintiff, nó damaging, nó ảnh hưởng xấu đến cái uy tín, reputation
của cái người đang đi kiện đó, người plaintiff đó. The third element for defamation is identification. So within the statement that was published, there needs to be direct identification of the plaintiff. So it needs to clearly refer exactly who it's talking about, who it's defaming. If that can't be cleared up, then it might be difficult to establish this third element, but it matters just that it was specific enough so that the reputation of the plaintiff could be harmed by the identification and then by the untrue and defamatory statements. Cái yếu tố, cái thành tố thứ ba của cái hành vi này nó phải chỉ xác định đến một người cụ thể nào đấy. Nó phải có identify được cái người đang nói xấu, chứ nó chung chung, chỉ nói một cách chung chung là bây giờ xã hội nhiều người xấu chẳng hạn thì chưa đủ, mà phải khi một cái người nghe, người ta khán giả, độc giả người ta đọc được cái tín hiệu, cái lời nói đó, người ta nghe được lời nói đó và hiểu ngay là cái lời nói đó ám chỉ đến ai, nó identify được một cái đối tượng mà đang nhắm tới, thì nó phải identify được the plaintiff ở trong cái lời nói đó. Còn nếu thì nói chung chung thôi thì lại không xác định được cái thành tố đó, mà nó phải nói một cách cụ thể không nhất thiết là phải chỉ định tên đâu, mà nói một cái kể cả một chức danh hay một cái đó, nhưng miễn là người đọc người ta sẽ hiểu là nói đến người cụ thể nào đó. Identify the plaintiff. The fourth and final element of defamation is publication. So publication, sorry. So it needs to be that the defendant has spread this statement to people other than the plaintiff themselves. It needs to be at least a third party, if not beyond, to other people as well. Just the main thing is that it can't be defamation if you've only told it to the plaintiff, because that way their reputation is not changed by themselves. Và cái thành tố cuối cùng là phải cái sự publication hay là communication của cái thông tin, cái lời nói đó đến một người thứ ba, chứ không chỉ giữa hai người. Nếu mà cái lời nói, lời viết đó mà chỉ một người giữ cho mình thì không ảnh hưởng đến ai cả, đúng không? Mà nói với cái đối tượng người đó thì cũng không ảnh hưởng đến uy tín của họ, bởi vì không ai nghe thấy, không ai đọc được. Thế nhưng mà trong trường một khi mà cái lời nói đó nó được published, có cái sự publication, có cái sự communication đến với người thứ ba, thì là có xã hội đã bắt đầu vào cuộc, đã bắt đầu involved, và vì như thế là cái hành vi đó nó sẽ cấu cái đầy đủ cái yếu tố của cái hành vi defamation, tức là nói xấu người khác. Tức là xã hội lúc này đã hình thành một cái ấn tượng xấu về cái đối tượng đó, và đó là hệ quả của cái lời nói của cái người phát ngôn đó, cái người defendant trong hành vi đó. Something to note about publications, however, is that they come in both forms of verbal or in writing. So originally there were two forms of defamation, being libel and slander, and those were split into two, and one was written defamation and one was spoken defamation. And now those are one, so it can be any. So it can just be the spreading of a rumor, you could say, or the publication of an article, for example. So when reaching out to a third party about defamatory comments, it's important to know that it can come in any form, even if it's just something you hear. That's also defamatory. Cái việc mà công bố thông tin đó nó có thể bằng văn bản hoặc bằng lời nói, verbal hoặc là in writing như em nói. Và thời ngày xưa người ta có dùng những cái từ khác, như là từ các em đọc sách có thể từ libel hay là slander để phân biệt giữa những cái hành vi viết hay là nói. Nhưng bây giờ chỉ chung một cái từ dùng là defamation, không có những cái từ libel hay là slander nó cổ, người ta ít dùng, là dùng chung một từ là defamation để nói đến cả hai cái hình thức công bố thông tin, là bằng văn bản in writing hoặc là bằng lời nói in verbal form. Thì đấy là toàn bộ những cái nội dung mình muốn trao đổi về chủ đề defamation. Tóm lại ngày hôm nay anh và Mip chỉ muốn đi qua nhắc lại những cái thuật ngữ căn bản liên quan đến các hành vi nói xấu người khác, bắt đầu từ động từ defame đến danh từ defamation, hành vi nói xấu người khác, tính từ defamatory conduct, hành vi nói xấu người khác. Mình có cái
những cái thành tố elements của cái thought này, của cái hành vi gây phương hại ngoài hợp đồng này. Có untrue, không đúng sự thật, có nó là defamatory, nó damaging to the reputation, nó lowers the reputation, nó phải hạ thấp cái uy tín của người khác, của một cái người khác đó. Và nó phải được published, nó phải được communicated, nó phải được thông báo, chuyển đến, convey cho một cái người thứ ba nữa. Thì khi có những cái thành tố đó thì cái hành vi defamation nó được xác lập. Và anh quên mất, và yếu tố nữa là nó phải identify the plaintiff, nó phải xác định được cái đối tượng nói xấu là con người cụ thể nào. Đấy, thì đó là những cái thuật ngữ anh và Mip muốn nhấn mạnh thêm, giải thích thêm ở trong cái video số 18. Hy vọng là các em có thể dễ hiểu hơn và theo dõi hơn được cái chủ đề này. Nếu chúng ta không có câu hỏi gì khác, Mip không có bổ sung gì khác, thì mình sẽ kết thúc cái video này ở đây. Và xin hẹn gặp lại các em ở trong những video sau của Daddy Son and the Law. Xin cảm ơn và chúc các em một tuần mới tốt lành. Thank you and bye bye.